Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn thực hiện một món ăn, đó là bạt Thái, một món ăn rất là nổi tiếng của Thái Lan. Món ăn được làm từ sợi phở Thái cùng với tôm, đậu hũ và các loại gia vị đặc trưng của Thái Lan. Nhìn rất hấp dẫn phải không các bạn? Nguyên liệu chúng ta có giá và hẹ. Giá thì chúng ta chỉ cần rửa sạch. Hẹ thì chúng ta sẽ cắt khúc bằng với giá khoảng 5 cm. Hành tím chúng ta sẽ thái lát. Và chanh chúng ta sẽ cắt lát và cắt làm đôi. Tiếp theo là đậu hũ thì chúng ta sẽ thái hạt lựu. Rồi chúng ta chia làm 3 rồi chúng ta thái hạt lựu. Tôm thì chúng ta chỉ cần bỏ đầu chúng ta lột vỏ. Thì ở đây chúng ta chuẩn bị cho phần 4 người ăn thì chúng ta chuẩn bị 8 con tôm. Chúng ta chừa cái đuôi lại để khi chúng ta trang trí nó sẽ đẹp hơn. Sau khi chúng ta lột vỏ thì chúng ta dùng phần dao chúng ta khứa phần lưng của tôm để chúng ta lấy cái phần chỉ lưng tôm ra. Đó ha. Phần chỉ lưng tôm thì nó chứa cái phần chất xơ của con tôm, cho nên chúng ta lấy ra để cho nó sạch. Tôm thì các bạn có thể dùng tôm thẻ hoặc tôm sú. Ở đây thì tôi đang dùng tôm sú. Rồi vậy là xong. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu chuẩn bị một cái dầu sôi thì chúng ta chiên cái đậu hũ cho vàng. Sau khi cái đậu hũ chúng ta vàng thì chúng ta vớt ra. Chúng ta chiên sơ cái phần tôm. Chúng ta chỉ còn cho vào khoảng 10 đến 15 giây là được rồi ha. Tại vì xíu nữa chúng ta sẽ xào nè. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành xào bạt Thái. Đầu tiên thì chúng ta cho vào đây một muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo chúng ta cho phần hành tím chúng ta đã cắt lát. Ta xào thơm lên. Sau đó chúng ta cho vào một vài trứng gà. Tiếp theo chúng ta cho cái phần bạt Thái. Bạt Thái này thì chúng ta ngâm vào nước lạnh khoảng 30 phút cho mềm trước khi chúng ta xào. Đó, chúng ta xào đều lên. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phần đậu hũ chúng ta đã chiên vàng trước đó. Rồi tôm chúng ta cho vào. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phần gia vị vào. Ở đây chúng ta cho một muỗng canh nước mắm tương đương 20g, một muỗng canh nước cốt me tương đương 20g, một muỗng canh tương cà và 1,5 muỗng canh nước sốt bạt Thái tương đương 30g. Chúng ta cho vào đây 2 muỗng canh nước lạnh. Và cuối cùng chúng ta cho vào đây 1/2 muỗng canh nước tương đen tương đương 10g. Tiếp theo chúng ta sẽ bật lửa lên, chúng ta đảo đều. Tiếp theo chúng ta sẽ cho phần giá và hẹ vào. Sau đó tiếp tục bật lửa và chúng ta trộn đều. Giá và hẹ các bạn sẽ cho vào sau. Nếu các bạn cho vào trước thì phần giá và hẹ nó không còn giòn nữa thì mất đi cái độ ngon, độ giòn của nó. Bây giờ chúng ta sẽ ra đĩa trang trí.
Chúng ta sẽ cho đậu phộng lên trên. Và không thể thiếu đó là ớt bột. Và cuối cùng là một lát chanh.